Xin chào tất cả anh em sử dụng máy nông nghiệp. Chúc anh em người khỏe, máy khỏe. Chúc anh em một năm mới làm ăn phát tài phát lộc, tiền vào như nước và máy móc xuôi xoát. Thưa anh em, tiêu đề hôm nay mình muốn chia sẻ với anh em một điều, đó là khi chúng ta mua máy gặt thì chúng ta cần lưu ý những gì, và làm máy gặt, làm nghề máy gặt thì có khó không, và nó so với các cái nghề khác ở trong cái ngành máy nông nghiệp, đó là máy kéo, máy cấy, thì nó có khác nhau gì nhiều không? Thưa anh em, là làm máy gặt ấy thì đầu tiên chúng ta cần phải lưu ý, thứ nhất là diện tích của chúng ta được bao nhiêu, làm sẽ được bao nhiêu. Chúng ta phải đặt ra một cái mục tiêu cho bản thân là mua máy gặt thì diện tích gặt sẽ khoảng được bao nhiêu, từ đó suy ra cái nguồn tiền thu nó vào được bao nhiêu trong vòng một vụ, một mùa. Đó, sau đó được cái mục tiêu đó rồi thì chúng ta sẽ suy ra chúng ta làm ở những chỗ nào, và chúng ta có làm được không, cái người chủ ruộng người ta có ưng không. Đó, rồi cái máy của chúng ta nó sẽ ổn định như thế nào, và chúng ta mong muốn cái máy nó ổn định ra làm sao, tùy theo cái mục tiêu sử dụng của chúng ta. Đó là những thứ mà rất rất quan trọng để anh em có thể vào nghề máy gặt. Và đặc biệt là nhiều anh em băn khoăn là mua máy gặt thì mua những cái loại nào. Thế thì trước khi hỏi là mua máy gặt mua loại nào thì chúng ta phải biết được là chúng ta muốn gặt bao nhiêu trong vòng một vụ. Bao nhiêu là tùy sức của chúng ta nhé, và tùy quan hệ của chúng ta, cũng như là tùy cái khâu đồng ruộng của chúng ta có thể nhận được. Cái đó là rất quan trọng, không có việc thì tịt, tất cả đều tịt hết, máy có xịn thì cũng tịt thôi. Đó, thế thì từ đó nên là chúng ta mới suy ra được là chúng ta gặt trong những cái môi trường nào, ở những đâu, rồi chúng ta mới suy ra chúng ta mua máy gặt như thế nào và lưu ý những cái gì. Thì trong cái công việc làm máy gặt ấy thì sẽ có một số cái lưu ý như sau. Thưa anh em, là thứ nhất thì chúng ta phải, máy gặt của chúng ta cái thời điểm này quá nhiều, quá rất là đông, nên là nó không được kén ruộng. Thứ nhất là không được kén lúa, thứ hai là không được kén ruộng. Bởi vì sao? Lúa là có nhiều loại lúa khác nhau, lúa dai, lúa chắc, lúa dễ rơi rụng, lúa dễ vỡ. Thì thứ nhất là không được kén lúa, thứ hai là ruộng nông sâu lầy thụt tương đối là gần như là không được ghép, là thứ hai. Thứ ba là máy phải sạch, máy phải sạch có nghĩa là sàng ấy phải sạch, ít rơi vãi. Có nghĩa là nếu như mà chúng ta đi gặt mà lại rơi vãi nhiều thì chúng ta chỉ gặt được một lần, thì lần sau là bà con là không thể mượn nữa. Mà nếu có mượn thì người ta cũng không thích, người ta cũng bớt ngược bớt xuôi, người ta cũng chê này chê nọ, rồi người ta cũng bày trò đủ kiểu ra, người ta bớt. Và bớt đó là nó sẽ vào cái chi phí của mình, nó sẽ vào cái doanh thu của mình, nó sẽ tụt đi. Đó là cái thứ ba là như thế. Và cái thứ tư đó là máy có khỏe không, chạy mà nó cứ vào tải lầy một tí là nó cứ ì thì thôi, bỏ vứt. Và thứ năm đó là thuê thợ lái và thợ đóng bao có nhàn hay không. Thuê thợ lái mà nhàn có nghĩa là máy nó ngọt ngào, nó tốt, nó quay cua tốt, lái nó đuột, nó nhanh, thì chúng ta thuê thợ nó sẽ rất là dễ. Rồi thợ đóng bao, máy nó không bị rung giật, cũng như nó chạy nó ổn định, nó êm, thì thợ đóng bao người ta cũng vui vẻ, người ta làm nó hiệu quả. Đó là 5 cái mà chúng ta hết sức phải lưu ý. Và một điều thứ 6 cơ bản nữa là cái máy đó, cái hệ thống kỹ thuật nó có đơn giản, và quan trọng là nó có độ bền cao hay không. Thì cái thứ 6 là một cái mà chúng ta cần phải lưu ý, để trước khi chúng ta mua máy gặt chúng ta đặt ra những cái câu hỏi đó, và chúng ta tìm hiểu xung quanh các cái câu chuyện đó, thì chúng ta sẽ tìm được một cái máy gặt nó phù hợp với cái điều kiện làm việc bây giờ. Bởi vì bây giờ máy gặt rất là nhiều. Máy gặt thì mọi người cứ tưởng tượng là nó đi một lượt là nó đã thấy tiền rồi, cái đó là cái mà người ta nhìn thấy tiền. Gặt xong một lượt cái là thấy rơm rạ nó phun ra là thấy tiền rồi. Thế nên là ai cũng cũng nghĩ rằng là máy gặt là sẽ làm ăn tốt, nhưng mà khi mà vào cái nghề máy gặt rồi mà không nghĩ đến 6 cái thứ đó, không nghĩ đến 6 cái thứ mà Mạnh vừa nói đó, thì chắc chắn là chúng ta sẽ làm máy gặt rất là khó, cũng như là chúng ta sẽ gặp trắc trở trong cái câu chuyện máy gặt. Và tất nhiên là Mạnh nói đây thì cũng rất nhiều anh em cao thủ, rất nhiều anh em cao thủ nghĩ cũng cũng sẽ thấy rằng là đâu đó anh em lúc bắt đầu vào nghề cũng cho đến thời điểm này, 6 cái đó mà ngon thì anh em sẽ đang ngon.
đó là chắc chắn là như vậy. Thì tất nhiên là trong cái công việc thì còn nhiều thứ khác cần phải quan tâm, cần phải điều hành, cần phải xử lý, thế nhưng mà nó cũng chỉ xoay quanh mấy cái vấn đề đó thôi. Ngoài ra thì mày cũng nói thêm cho anh em là làm cái nghề máy gặt, máy hay là máy cấy hay là máy cày thì nên chọn cái nghề nào đầu tiên. Nhiều anh em này có tất cả ba cái đó luôn, gặt cấy cày là có hết, nhưng mà có những anh em thì chỉ chọn một thôi. Thế thì thưa anh em là trong tất cả các cái công việc thì cái công việc cấy, mạ khay máy cấy là cái công việc đòi hỏi kỹ thuật và những cái trả giá rất là cao, bởi vì mạ khay ấy, là cái rất là khó và nó sẽ theo thời tiết cũng như là theo trình độ làm mạ, sản xuất mạ. Còn cái đơn giản hơn đó là máy cày, và cái mà phức tạp thứ hai và tốn rất là nhiều sức khỏe cũng như công sức và chiến đấu, mối quan hệ rồi giữ đồng giữ ruộng, đó là máy gặt. Thì anh em cân nhắc hết sức trước khi mà chúng ta đầu tư những cái máy gặt cho nó phù hợp với cái công việc. Và mày nhắc lại là gồm 6 thứ. Thứ nhất ấy là máy nó phải không được kén lúa, lúa nào cũng gặt được hết, lúa nào cũng gặt được hết nha. Thứ hai là không được kén ruộng, ít kén ruộng thôi, có nghĩa là ruộng lầy lội đủ là nó sẽ đi được. Thứ ba là ít rơi vãi. Thứ tư là thoát tải khỏe, không được ì. Thứ năm là lái ngọt ngào, dễ thao tác và máy nó chạy nó êm để dễ, gọi là lái nhàn đấy, lái nhàn để dễ thuê lái, dễ thuê đóng bào, cũng như là chúng ta làm việc nó đỡ mệt mỏi. Và thứ sáu là cái độ ổn định của máy, cái độ ổn định của này động cơ, hộp số và hệ thống khung gầm thủy lực. Cái đó là ba cái đó là ba cái rất là quan trọng. Động cơ, hộp số và hệ thống thủy lực là ba cái quan trọng, còn lại là cái hệ thống thao tác thì nó liên quan đến rời vãi, rồi liên quan đến cái việc là sạch sẽ rồi. Cũng như là cái khung gầm nó tốt thì nó sẽ đi lầy, rồi đi trên cái dụng khô hoặc cua quay nó ngon lành thì nó để đi theo cái khung gầm rồi. Thì có 6 cái đó là anh em hết sức lưu ý cho Mạnh. Những anh em Mạnh nói đây cho những anh em mà bắt đầu có tư duy đầu tư thôi, chứ còn những anh em mà đã làm 10 năm rồi thì Mạnh không có múa diều qua mắt thợ được. Có cái là Mạnh nói về các cái vấn đề kỹ thuật là như thế, và mục tiêu đầu tiên là chúng ta phải đưa ra mục tiêu là chúng ta mua cái máy gặt thì chúng ta sẽ làm được bao nhiêu diện tích, và chúng ta sẽ quyết tâm đạt được cái diện tích đó, giữ được cái diện tích đó trong vòng bao nhiêu lâu là sẽ đạt được một mùa. Ví dụ chúng ta đặt ra một mùa chúng ta chạy 200 mẫu đi thì doanh số nó là bao nhiêu thì thu nó bao nhiêu, thì mùa này chúng ta chưa được, mùa sau chúng ta quyết tâm chúng ta sẽ làm những cái mối quan hệ, chúng ta sẽ làm tốt hơn, chúng ta sẽ tạo được cái ấn tượng với những anh em khác, cũng như là chúng ta đi đầu tư những cái máy mà nó hay hơn, hoặc nó đi trước một bước, nó sạch sẽ hơn thì chúng ta sẽ giành thắng lợi. Còn nếu như mà chúng ta cứ đầu tư theo hùa anh em, thế anh em mua cái máy này cũng bao nhiêu năm rồi chúng chạy ra mua máy đó thì chắc chắn là chúng ta là người đi sau đó. Thì chúng ta cần phải chọn những cái máy mà nó có cái sự gọi là nâng cấp hơn một chút, để chúng ta giống như là tự nâng mình lên hoặc tự hay hơn một chút thì chúng ta mới chiếm lĩnh được thị trường. Thì hy vọng là những cái tư vấn của Mạnh sẽ bước nào đó, một phần nào đó giúp cho những anh em đang bắt đầu có cái tư duy mua máy, đầu tư máy thì có cái nhìn rõ hơn về cái công việc liên quan đến máy gặt. Còn những anh em mà siêu sao rồi thì nếu như mà có thể chia sẻ được thì vui lòng góp ý cùng với Mạnh để giúp cho cơ giới nông nghiệp Việt Nam của chúng ta xuôi thoát. Và cũng rất là vui và thông báo với anh em là vừa thời sự vừa xong là đã chính phủ nhà nước đã ký quyết định ban hành cái mục tiêu phát triển nông nghiệp Việt Nam cho đến năm 2050 rồi, là một cái bước đi rất là rõ ràng và rành mạch. Để cho Mạnh nói đây thì nghe có vẻ nó hơi xa vời, nhưng mà chính phủ mà đất nước mà đã quyết đấy, chính phủ như Bộ Nông nghiệp mà đã quyết thì chúng ta sẽ có ảnh hưởng và sẽ là người bị ảnh hưởng đầu tiên và trực tiếp. Nếu như chúng ta không nắm bắt được cái xu thế của xã hội, xu thế phát triển của đất nước thì chúng ta lại phải chạy theo. Mà rõ ràng là chúng ta là người mà đi đầu mà về cơ giới nông nghiệp mà chúng ta không biết những cái đó thì chúng ta không biết lối là ngày sau 5 năm nữa,
10 năm nữa chúng ta sẽ ở đâu và chúng ta sẽ là người như thế nào, thì cái công việc của chúng ta thì nó sẽ không được phát triển mạnh rực rỡ. Và đâu đó có nhiều người thì có những cái tư duy lớn, muốn làm chủ trong một cái hệ thống rất là nhiều máy móc cũng như là công việc doanh thu cao. Có những người thì mua máy cũng chỉ có cái tư duy là để thu nhập đều đều, một tháng đủ sống 5-7 triệu hoặc là 10 triệu một tháng về bình quân ấy. Còn đâu có những tháng nông nhàn thì làm các việc khác, cứ loanh quanh làm sao được 7-10 triệu là đủ sống, là đủ chi phí gia đình, con cái học hành ổn định là ok. Thì cũng có rất nhiều người có cái tư duy thế, nhưng mà nếu như chúng ta biết được một cái gì phần gì đó về những cái mà xu thế của đất nước, những cái chính phủ người ta nói, thì đâu đó chúng ta bắt sóng được tốt hơn, thì chúng ta lại doanh thu nhập chúng ta lại cao hơn. Và Mạnh nói tranh thủ mấy phút đầu tiên chém gió với anh em một chút, hy vọng rằng là nhiều anh em sẽ dùng những cái suy nghĩ đó, có trùng những cái suy nghĩ đó để làm giàu cho chính bản thân anh em. Đó là một điều rất là mong muốn của kênh KTM Kỹ thuật máy và của cá nhân Mạnh được nói. Và quay lại với câu chuyện của những buổi phát trực tiếp, đó là Mạnh sẽ trả lời các cái câu hỏi, đọc các câu hỏi từ trên xuống dưới, và sẽ cố gắng trả lời thật là kỹ, thật là sâu cho anh em, để anh em có thể tự xử lý được cái máy của mình. Tự xử lý để làm gì? Để cho đỡ tốn tiền thuê thợ, cũng như là tranh thủ những cái thời gian nông nhàn của chúng ta hoàn toàn có thể chủ động được để biết được cái máy nó như thế nào. Thì chúng ta xử lý nó, thì khi ra đầu chúng ta biết, chúng ta vận hành cho nó đúng, thì cái máy của chúng ta nó sẽ được xuôi soát. Đó là cái mục tiêu lớn nhất của kênh Kỹ thuật máy KTM, để cho cộng đồng anh em máy nông nghiệp cùng nhau phát triển. Và xin chào Nguyễn Đặng, xin chào Huy Nguyễn Văn. Huy Nguyễn Văn chào anh em hội máy cày. Xin chào Khương Lưu Hữu. Khương Lưu Hữu gửi lời chào tất cả anh em đang xem, sức khỏe bình an. Xin chào Vinh Quang. Anh ơi, chỉnh dầu máy gặp DC93 đi anh. Ok, mình sẽ có một video chỉnh dầu cho rất nhiều các loại máy để cho anh em biết được cái cơ chế chỉnh dầu của rất nhiều cái động cơ, cũng như là cái bơm, đặc biệt là bơm cao áp Hellbet ấy, cụ thể để cho anh em chủ động nha. Và Mạnh cũng có nói ở một video rồi là ở Việt Nam chúng ta đang có rất nhiều các cái hãng máy nông nghiệp, bây giờ là đang cực nhiều luôn, đếm trên đầu ngón tay là đâu phải 2 cái bàn tay, 4 cái bàn tay mới hết. Thế nhưng mà nhiều thì chúng ta cũng cần phải có những cái lựa chọn sáng suốt. Và Mạnh thì Mạnh hy vọng rằng là loanh quanh đâu đó thì sẽ có Yanmar, Kubota, John Deere sẽ là những doanh nghiệp, là những hãng máy mà Mạnh đã nghiên cứu rất là lâu, và họ có những cái chí hướng ở lại với đất nước Việt Nam chúng ta, chứ không phải là hớt đâu. Nhiều hãng vào đây chỉ hớt thôi, tranh thủ cái lúc mà bà con anh em đang đầu tư máy, xong đó là đưa máy sang bán xong mất hút con mẹ hàng lươn thì chết, thì chúng ta hủy hoại cái vốn đầu tư của chúng ta là chết. Nên là anh em phải hết sức cẩn thận. Là nhiều, đó là niềm vui, đó là sự cạnh tranh công bằng, đó là cái sự giảm giá, hoặc đó là cái sự tha hồ lựa chọn. Nhưng mà gặp những người mà hớt là anh em sẽ phải cẩn thận. Đó thì bởi vì là cái máy của chúng ta làm với nó 10 năm 20 năm, chứ chúng ta không phải 1-2 năm nó hết bảo hành thì thôi, không phải đâu. Mà cái đơn vị bán hàng, cái đơn vị cung cấp sản xuất, đặc biệt là đơn vị sản xuất cái nhãn hàng đó, người ta sẽ phải chịu trách nhiệm cho chúng ta bao nhiêu lâu ở Việt Nam này. Người ta có ở với chúng ta 50 năm 100 năm hay không, thì cái đó chúng ta cần phải suy xét một cách nghiêm túc trước khi đầu tư một số tiền lớn. Nha Vĩnh Quang nha, mình sẽ làm ba một cái video mà chỉnh dầu của 3 cái hãng Kubota, Yanmar và John Deere, để cho anh em được biết cụ thể các cái Hellbet nó như thế nào. Cảm ơn Vĩnh Quang đã nhắc nhở nha. Rồi, xin chào Cương Trần, xin chào Thắng EX, xin chào Mạnh Trần,
Xin chào Cương Trần, máy DC70 mới giờ bao nhiêu vậy anh? Máy DC70 mới thì hiện tại là Mạnh cũng chưa được cập nhật cái giá mới, bởi vì giá nó đang trong cái tình trạng thay đổi một tí, đâu đó hơn 600, loanh quanh đó, loanh quanh trong khoảng 600 ở ở miền Bắc này, ở miền Bắc này là như thế. Mạnh thì thường là cập nhật được giá miền Bắc thôi, còn khu miền Bắc gọi là Bắc Trung Bộ đấy, còn khu vực từ trong cỡ Quảng Bình, Đà Nẵng trở vào là Mạnh không có cập nhật được, thì ở ngoài này loanh quanh 600. Xin chào Tráng Nguyễn Ngọc, xin chào Huy Phúc. Anh Mạnh cho hỏi tại sao sới số 2 của máy 5018 kêu to thế? Sới số 2 5018 nó quay nhanh, tốc độ quay nó cao nên là nó kêu to là đúng, bởi vì cái số sới của các cái bánh răng của 5018 thì nó cũng có khá nhiều bánh răng lớn, bánh đặc biệt là cái bánh răng không, xin lỗi, là bánh răng thẳng, bởi vì là người ta thiết kế là cả cái răng nó trượt vào nên là nó có cái độ dơ nhất định khá là cao, từ đó nó sinh ra cái khi mà quay nhanh ấy, nó sẽ hú. Huy Phúc nha. Xin chào Hiệp Đông Bắc, xin chào Luận Nguyễn, con máy cày Kubota M155 với Massey Ferguson 382 đều là hàng bãi thì con nào ngon hơn anh, kể cả về nhiên liệu nữa? Hai con này thì nói một cách chính xác thì hai con này thì Mạnh có nghiêng về con Massey hơn, nhưng mà nó chỉ hơn nữa, gọi là nhỉnh hơn một chút xíu thôi. Còn những cái hàng máy cày Kubota đời M1 mà hàng bãi thì nó cũng tốt không kém gì so với các cái hàng khác, bởi vì là nó được sản xuất cung cấp cho các cái nước rất là phát triển nên là cái độ xịn của nó rất là cao đó. Còn thương hiệu Massey thì nó cũng là một thương hiệu cũng khá là tốt, nhưng mà rồi nó cũng sánh ngang với các cái thương hiệu Kubota, Yanmar gì ở các nước khác thôi. Còn ở Việt Nam thì Kubota thì nó cũng sẽ là nhỉnh hơn một chút, và đặc biệt là cái hệ thống phụ tùng của Kubota nó cũng rất là tốt, nên là nếu như mà bạn nói kể cả về nhiên liệu thì Kubota sẽ hơn, so sánh về nhiên liệu thì Kubota sẽ tiết kiệm nhiên liệu hơn một chút. Và nếu như mà bạn mà có lựa chọn một trong hai con này thì mình cũng xin tư vấn cho bạn là bạn nên nghiêng về phía Kubota, bởi vì ở Việt Nam chúng ta trước sau rồi mọi người sẽ thấy sẽ là Kubota, Yanmar và John Deere ở đây với chúng ta. Còn các hãng khác thì họ tranh thủ trong cái thời điểm chúng ta đang máu mê, đang ngầu. Cái này mình đó là dự đoán thôi nha, không có nói xấu một cái hãng nào đâu, hay là như thế nào không, nhiều anh em có khi là cho gạch đá. Nhưng mà đó là dự đoán về xu thế thôi, và qua những cái gì mà nhìn thấy người ta đầu tư ở Việt Nam, thật sự qua những gì người ta nhìn thấy, nhìn thấy người ta đầu tư ở Việt Nam, đó là cơ sở vật chất, đó là hệ thống dịch vụ kỹ thuật, đó là hệ thống phụ tùng, đó là hệ thống về phân phối đại lý đó. Rồi xin chào Hiệp Đông Bắc, có nên thay nhông xích của dàn sới để nó quay nhanh hơn không anh? Cái này tùy theo cái mục đích sử dụng của bạn. Ví dụ như nếu như mà chúng ta đi sới ướt, sới nước ấy, sới mà cần phải cái sới cho đất cấy lúa, cần phải ra bùn hoa thì chắc chắn là nhanh là tốt, nhanh thì nó trộn ra bùn hoa ngon lành đó. Nhưng mà chúng ta mà lại đi sới luống mà lại luống ướt nha, luống trồng ngô hoặc là trồng ớt gì đó, gọi là đất ướt ấy, đất vụ đông mà đây mình nói đây là đất ướt nhé, chứ không phải đất khô. Đất ướt mà chúng ta lại sới mà lại nhanh thì nó nhuyễn ra thì làm sao mà nó ép luống được, nó rất là khó. Và thứ ba là nếu như mà chúng ta mà sới cũng là sới luống, nhưng sới luống khô mà chúng ta lại muốn sới quay nhanh mà lại muốn đi cho nó nhanh, hoặc là cái máy mà nó bước tiến nó nhanh quá, cái tốc độ vận tốc ấy, di chuyển của cái bánh xe nó nhanh quá, rồi sới lại quay nhanh thì là không cãi nổi đó. Nên là
Mạnh mới nói là tùy theo cái mục đích sử dụng để đưa ra cái việc nhanh hay chậm. Thế thì sử dụng nước xới cho đất cấy thì nên nhanh, còn xới cho đất luống thì nên vừa chậm thôi, để cho cái máy nó cũng đủ lực rồi nó đi nó cũng thoát tải. Điều Đông Bắc nhá. Xin chào Văn Vũ, chú biết chỗ nào bán sơn hãng L4018 chú báo giùm anh. Điền ở đây mà có anh mà có gặp Điền Điền miền Tây, An Giang nông dân ấy thì anh chắc nữa có thể là em đã đọc đến này. An Giang nông dân là hay, mình thấy cũng có cung cấp sơn cho anh em đấy. Có cái sơn gọi là cũng gần gần giống thôi, và cũng có một vài anh em mình thấy pha cái sơn nó rất là chuẩn, nên là nếu như mà có anh em nào mà có đang bán những cái sơn của Kubota ở đây ấy, thì vui lòng chat với Văn Vũ nhé. Văn Vũ để lại số điện thoại để cho anh em mà đang có cái công thức pha sơn hoặc là có bán cái sơn đó cho anh em khác thì liên hệ với Văn Vũ để bán. Xin chào nông dân, cho hỏi hút bổi máy 70 cầu chì ở cầu chì không cháy không có điện ra do đâu? Cầu chì không cháy không có điện ra ấy là có thể là do cái công tắc của cái cần đóng gặt ấy, cần đóng gặt nó chưa tiếp điện, nó chưa đóng đến nơi, cái cần đóng gặt nó đóng cái công tắc nó chưa đóng đến nơi. Thế thì từ đó nó suy ra là nó không có điện để bật cái dơ le. Thế thì cái dơ le đó là dơ le thứ tư, tính từ 1 2 3 4, tính từ bên phải sang, ở trên hàng bên trên anh sờ vào, bật chìa khóa lên sờ vào, một tay sờ vào hai con dơ le thứ ba thứ tư đó, một tay đóng cái cần đóng gặt, xem con dơ le nó nhảy chưa. Nếu dơ le nhảy rồi thì cần đóng gặt ok, còn nếu như dơ le mà chưa nhảy thì cần đóng gặt, công tắc cần đóng gặt đang có vấn đề. Thì từ đó căn cứ cái cách đó thì mình sẽ sửa chữa cho nó chuẩn, đo kiểm cho nó chuẩn nông dân nhá. Xin chào Kha Nguyễn, mua máy cày Janma 494 cũ giá bao là vừa mạnh, cổng dàn sới khô dài bao nhiêu, cảm ơn. 494 Janma 494 cũ bao nhiêu là vừa? Hỏi cũ bao nhiêu là vừa thì thật sự là Mạnh không trả lời được, nhưng mà Mạnh biết là cái 494 này là một cái loại máy rất là kinh điển của Janma, nó có cái độ bền rất là cao, và đặc biệt đấy là nó sới luống rất là đẹp, bởi vì cái tốc độ di chuyển của nó chậm và cái độ khỏe của nó cũng rất tốt. Thế thì cổng dàn sới thì khoảng 1m8 là được rồi, 1m8 là được rồi, là sới luống rất đẹp, sới khô ấy là rất là đẹp. Còn nó có thể 494 này nó có thể lên 1m82 anh nhé. Rồi, xin chào Huy Kìa, em có máy 3408 đạp hướng nó kêu tạch tạch là làm sao? Thế thì cái này bạn cần phải theo dõi kỹ hơn, đó là kêu tạch tạch ở cái vị trí nào. Nếu như mà nó cứ kêu tạch tạch nhiều ấy thì sợ là cái can lìa của cái nhông to ấy, ở trong bộ trong bộ trụ lắp nó có vấn đề, nó lỏng nó kêu. Thế nhưng mà cũng cần phải xem là nó tạch tạch nó có giật từng cái bánh hay không nhá. Khi kìa nhá. Thế thì để mà biết được cái bộ nhông thì cũng không khó đâu, chúng ta kích nối cái máy lên, anh em kích nối cái máy lên, xong đó đạp khóa hướng lại, cầm cái bánh kích nối cái bánh sau lên, lắc xem là nó có độ dơ. Nếu như mà nó êm nó cứng thì ok, thì không phải là do bộ từ nhông đi vào từ phanh ra đến trục lắp. Còn nếu như mà nó lắc thì chính nó rồi. Thì đó là những cái cách mà chúng ta cần biết để chúng ta kiểm tra trước khi chúng ta bổ máy. Bởi vì sao Mạnh lại yêu cầu anh em là rất nhiều anh em gọi điện hỏi Mạnh thì Mạnh thường là chỉ cho anh em cách kiểm tra trước khi bổ. Nhiều người bổ ra không biết là cái nào hỏng, bởi vì là tại sao chúng ta không biết? Bởi vì chúng ta chưa bao giờ thấy cái đó.
là một chúng ta cũng chẳng biết tiêu chuẩn kỹ thuật của nó đến đâu, xong rồi chúng ta cũng không biết đo kiểm nó như thế nào. Đó tức là chúng ta không có kinh nghiệm về cái câu chuyện là độ mòn, độ gia công như thế nào, tiêu chuẩn kỹ thuật của cái chi tiết đó ra làm sao, thế nào là lỏng, thế nào là chặt, thế nào là đang còn ngon, thế nào là không ngon. Thế chúng ta bổ ra chúng ta nhìn bằng mắt thường rồi, chúng ta không có kinh nghiệm nên chúng ta không biết được nhìn cái gì ngon kiểu thế. Thế nên là cái việc mà chúng ta có những cái cách kiểm tra trực quan, gọi là khám lâm sàng trước khi bổ, thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta những cái quyết đoán rất là tốt. Đó, bạn Huy Kiệt nha, thử như thế đi. Rồi xin chào Hiếu Nguyễn. Rồi, xin chào Hiếu Nguyễn. Xin chào Nhất Trung Lê. Máy cày 2601 máy đổ bao nhiêu nhớt anh? 2601 đổ bao nhiêu nhớt thì thật sự là mình cũng không nắm được, không nhớ được đâu, nhưng mà chắc khoảng 6,5 lít gì đó, 6,5 lít, nếu như không nhầm là khoảng 6,5 lít. Nhưng mà để mà biết chính xác thì đâu đó anh có anh Nhất Trung Lê nhắn tin cho anh nhé, tin Zalo cũng được, mình tra cho rồi mình nhắn lại cho. Đó. Rồi xin chào Hiếu Nguyễn. Máy cày ép luống khoai lang dùng bao nhiêu PS? Ok vậy em. Máy cày ép luống khoai lang ấy là phải từ 40 mã lực trở lên, 40 mã lực trở lên thì ép luống khoai lang nó mới ngon ngọt được. Không thì cũng phải từ 36, từ 36 mã lực, giống như kiểu từ John Deere 3036 ấy, thì ép luống nó mới ngọt được, chứ nhỏ quá làm không ăn thua đâu. Rồi 40 đến 60 là đẹp. Xin chào Phi Hà. Máy cày thuyền có thật sự đi xuống lầy được không? Chú có tìm hiểu về máy đấy chưa? Về cái máy cày thuyền ấy, về cái máy cày thuyền ấy thì nó nói là thật sự đi xuống lầy được không thì được chưa, thì có đúng là nó đi xuống lầy được, nhưng mà cái hiệu quả nó không cao. Thật sự là hiệu quả nó không cao, không cao ở cái chỗ là cái việc nó bơi, nên là mọi nông cụ cũng như là cái công việc cụ thể nó làm lâu lắm rồi, nó cái hiệu quả nó thấp. Thật sự là cái hiệu quả nó thấp vì là nó không cứng vững. Anh Phi Hà nhé. Thì em thì Mạnh thì cũng có tìm hiểu sơ qua thôi, nhưng mà qua cái cách làm việc và cách nhìn cái máy cải thuyền nó xuống nó làm thì cũng hoan nghênh những cái cải tiến sáng tạo, nhưng mà khi mà làm thì mới thấy là cái độ cứng vững của nó không cao, bởi vì nó cứ bồng bềnh, nên là cái việc nó làm thì nó cũng chỉ đạt được một mức độ nhất định, thấp thôi, cái mong muốn nó không được tuyệt vời. Thế nên là nếu như anh có cái diện tích nó quá nhiều là những cái đồng đất lầy và đầu tư cho gia đình thì anh làm. Đó, quá nhiều đồng đất lầy rồi đầu tư gia đình thì nên là, còn để mà làm dịch vụ thì anh phải tính lại, anh phải làm được các cái môi trường khác thì nó mới ra tiền được, anh Phi Hà nhá. Chứ làm thì những cái việc mà nó quá khó nhưng nó ít thì nó không nói thế nào nhỉ, nó không hiệu quả lắm, chỉ có cho gia đình thôi, túc tắc thôi, anh Phi Hà nhé. Rồi, xin chào Hiệp Đông Bắc. Đi dùng nước thì chọn gai lốp như thế nào? Gai cao, dùng nước là cứ phải gai cao. Rồi, xin chào anh Khánh Duy. Mỏ quả nâng ben trong rùa máy Isaki 6500 bị bể, giờ mua ở đâu anh? Máy em nâng ben chảo lên đỉnh điểm rồi mà bơm không giảm áp, làm hỏng bơm vào mỏ quả trong rùa máy anh ơi, giúp em với, cảm ơn nhiều. Cái này cái Isaki thì thật sự là chỉ mua hàng bãi này, cái Isaki rất là khó mua, hoặc là chế lại thôi bạn Khánh Duy ạ, chế lại thôi. Và bơm mà không lên không dừng thì bạn phải chỉnh được cái van đó, phải dừng lại thì mới được, phải cử được nó, phải tắt được nó, khi mà lên đến đó là hết pin, chứ mà nó cứ thúc vào sườn mà
cứ thúc vào cái sườn mà nó cứ làm cho đây, cứ thúc vào cái sườn thế này, nó cứ làm cho cái món quả nó đè vào sườn liên tục như thế thì bơm nó hỏng, món quả nó hỏng là chuyện đương nhiên. Chính vì thế Khánh Duy phải xử lý được cho nó tốt. Còn mua ở đâu thì đúng thật sự là Mạnh chỉ có chỉ cho Khánh Duy là đến các cái bãi máy người ta bổ máy là mua, chứ còn mua được cái đồ khác thì những cái hãng này nó ít phụ tùng lắm, gần như nó không có đâu, vì là người ta cũng không có trọng điểm trọng tâm lắm. Anh Khánh Duy nhận đặc biệt là đầu tiên phải xử lý được cái việc cái bơm ở cái van áp suất nó phải chuẩn, là đặt cái vị trí tắt là nó phải chuẩn, nó không được gõ vào lên kịch, đến đó là nó thôi rồi, phải chỉnh cái đó, bắt buộc phải chỉnh được thì mới nói chuyện được cái chuyện làm cái kia được, không lúc mà anh đi cả cái bộ số ngay thì nhá, nó rơi những cái thép rồi những cái vật không đáng có xuống mấy răng nó nghiến ra thì ôi thôi rồi nó bể lốc luôn đấy. Rồi xin chào UFS Channel. Máy em cái đèn báo bánh răng trên màn hình tableau mà có một vạch kẻ giữa và hai giọt nước trong ấy, khi em chạy thì nó sáng lên thì có ảnh hưởng đến máy móc hộp số tiết lực không? Cái đó là đang trong tình trạng là tắc lọc nhớt thủy lực hộp số, tắc lọc nhớt hộp số, chính vì thế là phải thay ngay khi có thể đi, đừng có để lâu nữa bạn nha. Rồi xin chào Cương Trần thông báo rút lại rồi. Xin chào Sinh Thành Nguyễn. Ôi cảm ơn Sinh Thành Nguyễn, nhưng mà Mạnh xin đính chính lại với Sinh Thành Nguyễn là Mạnh không có thầy, không có thành thầy được, không nhận là thầy của bất cứ ai nữa. Đề nghị là cũng không nên nói vậy, có biết gì thì chia sẻ thôi chứ không có dạy, gọi là Mạnh cũng không có nhu cầu để dạy ai cái gì cả. Và chia sẻ anh em bạn bè, chia sẻ là chính, chứ không thầy trò gì ở đây đâu, không có ai là học trò mà cũng chẳng có là thầy ai cả, chỉ đơn giản là Mạnh biết và thấy anh em cũng như là từng trải qua cái công việc là cũng máy móc, đầu tư máy móc rồi đi sửa máy rất là nhiều, và thấy anh em rất là vất vả trong những cái câu chuyện mà có những thứ rất là dễ mà làm ra những cái lỗi rất là to. Thật sự luôn, có những thứ rất là dễ mà làm ra những cái lỗi to quá, rồi có những thứ mà nhẽ ra chúng ta biết một tí thì mọi thứ nó sẽ xuôi xoát, nó sẽ tốt hơn, nhưng mà cuối cùng là do chúng ta chưa nắm được thì Mạnh biết những cái thông tin đó, rồi biết những cái kỹ thuật đó thì chia sẻ lại với mọi người thôi, chứ không muốn dạy đâu, không dạy ai, nên là đừng có gọi Mạnh kiểu thầy hay là trò gì cả. Thầy cảm ơn anh Sinh Thành Nguyễn nhá. Hiệp Đông Bắc cái phớt trục cơ lúc ra lúc không ra là bị sao? Anh rất ấn tượng. Lúc ra lúc không chắc là nó bị bẩn, cái gì bẩn thôi, bùn đất nó bẩn nó cứng cái phớt. Xem lại đi, xem lại cái chỗ phớt trục cơ đi, cái lợi nó bị bẩn bùn ấy, sao nó khô lại, nó cứng lại, nó ra nhá. Xin chào Nam Nguyễn Zodiac 3036 4018 cô ta thì máy làm nào làm ổn hơn? Mạnh vừa làm đồng vừa làm đồi. 3036 làm ổn hơn, 3036 làm ổn hơn và hay hơn 4018 khá là nhiều, rất là nhiều chỗ luôn. Nam Nguyễn nhá. Xin chào Tuấn Nguyễn. Tuấn Nguyễn nói 3630 máy mới. Chào Mạnh. Chào anh Tuấn Nguyễn 630. Mà cũng chưa hiểu câu bình luận của anh bình luận rất là nhanh, là có 3 bình luận luôn một lúc, nhưng mà Mạnh chưa hiểu lắm. Xin chào Sơn Phạm. Anh Mạnh ơi, giá máy cày máy gặt mới năm nay như thế nào? Giá máy cày máy gặt mới năm nay như thế nào? Hay là đâu đó mình có thể làm được một cái video đấy nhỉ, về cái chuyện là báo giá máy cày máy gặt để liên hệ với các cái cơ sở xem là họ có vui vẻ offline không, thì báo giá lấy một cho năm 2022 để cho mọi người nắm bắt thông tin. Tất nhiên là cái giá báo ấy, cái việc mà các cái cơ sở hoặc các cái đại lý cửa hàng người ta không muốn tăng giá là cũng điều hiển nhiên, anh em cũng đừng có vì cái chuyện đó mà trách người ta là ấy đi, bởi vì là trong cái giá bán ấy
trong cái giá bán đấy nó sẽ có những cái sự cạnh tranh. Rồi trong cái việc mua bán thì nó sẽ có những cái hãng người ta đưa ra các cái chính sách hỗ trợ như là phụ tùng, rồi phụ kiện, rồi dịch vụ bảo hành bảo dưỡng, rồi các cái sơ cua, cũng như là các cái vay vốn, rồi hỗ trợ lãi suất nhiều lắm, nó nhiều kinh khủng luôn. Nhưng mà giá cao thì chưa chắc đã là cao, giá cao chưa chắc là cao, giá thấp chưa chắc đã là thấp. Nên là khi mà người ta những cái số tiền nó rất lớn đấy, thì người ta sẽ ít khi người ta muốn trưng lên để cho mọi người bình luận. Rồi cuối cùng là nhiều khi có những người không giữ được bình tĩnh nhỉ, thấy cái giá này ném đá rất là mạnh tay trong khi thì người ta lại không muốn xây nhà nữa. Nên là thường là mọi người sẽ né những cái chuyện là báo giá, kể cả những cái thứ mà mọi người cứ để ý xem, những cái thứ mà cái giá tiền nó lớn ấy, trên 100 triệu là ít khi người ta báo giá lắm. Ít khi người ta báo giá, trừ khi là hợp đồng báo giá mọi thứ, gọi điện trực tiếp người ta nói chuyện xem nhu cầu của chúng ta tham khảo, hay là muốn mua thật, hay là biết cho khơi khơi để đi chém gió, thì người ta sẽ không nói, không open, không mở cái chuyện nó ra mấy đâu. Nên là cũng có thể Sơn Phạm, rồi anh em mà muốn biết những cái thông tin giá cả thì bản thân Mạnh sẽ nắm được rất là nhiều thông tin, bởi vì cũng rất là may là cũng nằm trong những cái công việc trong hệ thống, rồi anh em các cái cơ sở đang tin tưởng, người ta cũng hiểu là mình cũng chỉ nói để cho mục đích cho anh em có lợi thôi, cho tất cả những người mua máy rồi hiểu biết hơn thôi, chứ cũng không có vụ lợi gì để mà người ta phải giấu giếm cả. Thì hy vọng là người ta sẽ hợp tác với mình, rồi mình sẽ làm một cái bảng giá, thông báo bảng giá cho anh em cho nó có cái để chém gió. Tất nhiên là nó cũng không chính xác đâu, nhiều người nhiều hãng, nhiều nhiều giai đoạn cơ. Ví dụ đầu vụ người ta sẽ bắt đầu là người ta có thể những cái chính sách giảm giá, hoặc là thêm cái này thêm cái kia, hoặc là có cái cụ thể về vay vốn, bởi vì mọi người vướng vào câu chuyện vay vốn rất là nhiều. Thì nói như thế để cho mọi người biết là với cái giá thì cũng không khó để biết, nhưng mà biết rồi có đúng hay không nó cũng là một chuyện, mà chỉ nói trong khoảng này chứ cũng không thể đúng hay không được. Khi mà chúng ta sang tiền thì chúng ta mới biết là đúng là cái giá đó. Sơn Phạm nhá. Xin chào Liễu Nguyễn Văn, xin cho hỏi sao máy 5018 đang chạy bình thường mà lái vô lăng nặng là sao? Đang chạy bình thường mà lái vô lăng nặng thì anh phải nghe xem là bơm nó hú không. Cái trường hợp của anh nó rất dễ bị tắc lọc, rất dễ bị tắc lọc. Nếu như mà nó không tắc lọc thì cái của anh cũng hơi nặng, là cũng có thể cái cửa bơm đó nó có vấn đề, cái khoang bơm đó, với cái bơm của 5018 gồm hai khoang, một khoang lái và một khoang nâng hạ thủy lực, nhưng mà nó trùng vào một cái bơm thế này đó. Thế thì cái khoang nâng hạ thủy lực nó sẽ truyền qua từ từ động cơ, nó sẽ truyền qua bơm nâng hạ thủy lực, sau nó mới chạy đến khoang lái qua một cái khớp nối. Thế thì dễ có khả năng là nếu máy của anh nó quá lâu rồi thì nó sẽ bị trượt cái khớp nối của cái việc trượt qua bơm nâng hạ, từ bơm nâng hạ thủy lực sang bơm lái, thì nó sẽ làm cho bơm lái của anh nó không quay nữa. Nâng hạ thủy lực nó vẫn nâng được nhưng bơm lái không quay nữa, thì nó sẽ gây nặng. Đó là một cái lỗi mà Mạnh cũng có gặp. Thế nhưng mà còn một cái lỗi nữa, đó là nó bị tắc ở cái bộ bốt lái, nó làm cho cái áp suất không đạt, của cái van bốt lái làm cho áp suất không đạt, thì nó cũng làm cái bơm của chúng ta nó không hoạt động tốt được, rồi nó không đủ áp thì lái nó nặng. Còn một cái trường hợp nữa nó kẹt cái gì đó cơ khí. Thế thì quay lại cái câu chuyện là làm sao để biết được ba cái trường hợp đó, thì có một cách thế này. Anh tắt máy, kích nổi cái đầu máy lên, quay tay không, quay không nổ máy, xong đó tiếp tục nổ máy lên quay, xem là nó khác nhau như thế nào. Nếu như mà nó tắt máy rồi kích đầu mới dùng quay nó cũng nặng, thì chắc chắn cơ khí của anh có vấn đề, có thể là các cái trục truyền rồi rô tuyên rồi nó kẹt đâu đó, thì mình phải xử lý thôi, thì thế nó mới ra chuyện được. Anh Liễu Nguyễn Văn nhá. UFS Channel là có thông báo bị rút lại rồi. Xin chào Tuấn,
MH9BFF, xin chào Tuấn Anh, xin chào con nhà nghèo hạnh phúc còn đâu, 5065 lên luống dưa lê có được không anh? Loại máy hợp với lên luống dưa được anh? 5065 là một loại máy quá hợp với cái chuyện lên luống, thật sự hợp với chuyện lên luống. Bởi vì sao mình nói vậy? Bởi vì là cái tốc độ của cái máy rất là chậm, tốc độ cao, tốc độ mà lúc mà sới ấy, tốc độ có nghĩa là cái di chuyển này của cái máy nó đi, mà lúc cái dàn sới nó đạt tốc độ sới tốt đấy thì cái máy nó lại đi chậm. Có nghĩa là cái tốc độ của nó cái giải tốc độ của nó rất phù hợp cho cái việc sới. Bởi vì sới nó không thể đi nhanh được, đi nhanh là không đủ tải để sới, cũng như là không đủ cái thời gian để cho cái sới nó băm cho nhuyễn đó, cho nhuyễn cái đất màu lên luống, cũng như là nó không đủ tải để đi quá nhanh thì cái công suất nó tụt kinh khủng. Thế nhưng mà cái con máy 5065 hoặc 5055 của John Deere thì nó lại rất phù hợp, bởi vì cái tốc độ của nó rất là chậm, nó chỉ có 2,1 đến 2,3 km/h thôi. Chậm, nói chung là sới rất ngon, sới rất ngon. Con nhà nghèo hạnh phúc phần đầu nha, là bạn có thể là đâu đó bạn đã hiểu biết được những cái thông số kỹ thuật của con 5065 rồi, nên là bạn hỏi đúng đúng cái con mà nó phù hợp. Thì lên luống dưa lê thì tất nhiên là dưa lê cái bể rộng luống nó rất là lớn, nên là phải cái con nó phải to, thì cái dàn sới nó phải rộng, thì dàn sới rộng mà lại đi nhanh thì không lên được. Đấy, phải hết sức cẩn thận cái chuyện đó. Như con 5065 thì nó có một cái bước tiến rất là chuẩn, và hy vọng là nhiều các cái video tiếp theo thì mình sẽ nói cho anh em những cái công việc cụ thể về máy móc thì nó có tác dụng như thế nào, và cần phải lưu ý cái tốc độ nào cho cái công việc gì, và tại sao những cái con máy này nó lại có cái tốc độ khác con máy khác, nó thiết kế như nào, thì để cho anh em nó có thể hiểu biết hơn. Xin chào Nam Nguyễn Anh ơi, giá máy cày John Deere 3036 giá sao? John Deere 3036 thì hiện tại đầu máy không ấy là đâu đó loanh quanh 310 triệu, 310 triệu Nam Nguyễn nhá. Trong đó là máy móc thì nó có tích hợp những cái van thủy lực, rồi hệ thống số má mọi thứ, động cơ là từ Nhật. Động cơ ấy, cái con 3036 E thì nó có một cái điều rất là khác biệt là nó là máy cái máy John Deere thì của Mỹ rồi, nhưng mà cái động cơ thì người ta sản xuất ở Nhật, động cơ được sản xuất ở Nhật bạn nhé. Động cơ sản xuất ở Nhật thì nó có cái chất lượng rất là ok, rất là tốt, nên là Nam Việt cũng nên cân nhắc cái loại đó. Giá thì nó sẽ cao hơn con 4018 của Kubota đôi chút, nhưng mà thật sự là cái chất lượng thì nó rất là tuyệt vời. Khoảng 310 triệu, loanh quanh khoảng đó. Xin chào Nam Thành, anh Mạnh cho em hỏi thay mặt trà bơm HT60 có cần mài già lại không? Khi mà bạn đưa cái mặt trà vào thì bạn đặt luôn lên cái piston, xin lỗi, cái xi lanh, cái mặt xi lanh lỗ bạn già lại đúng cái đó, định lắp cho cái nào thì già đúng như cái đó, già lại để cho nó tự cân bằng nhau, tự cân bằng nhau thì nó mới tốt được. Nam Nguyễn nhá. Rồi xin chào Nam Thành, Nam Thành nhé. Xin chào Ngọc Thái Đăng, anh ơi review máy 5040D đi. Rồi trong tuần này tuần tới mình sẽ làm vài cái video về review máy móc cho anh em đầu năm mới đi chọn máy cho nắm bắt được các cái thông tin, vì là sự thật là cũng rất là xin lỗi anh em trong cái đợt từ Tết đến giờ ấy thì sức khỏe cũng có vấn đề, nói chung là cũng hơi chủ quan về sức khỏe rồi, nó để nó quá đi cái tình trạng hát hơi sụt xịt đi, nên là nó bị chuyển sang là xoang, nên là nó hơi lâu thì giọng rồi sức khỏe nó hơi lâu trở lại, nên là chưa có làm được video cụ thể cho anh em được, cũng rất là sốt ruột để cho mọi người biết các cái thông tin cụ thể về máy móc. Rồi nhưng bây giờ là bắt đầu sắp ngon lành rồi. Xin chào Tam Cường Mobile,
Tam Cường Mobile trôi giống Tam Cường Mobile. Đây rồi, Tam Cường Mobile. Anh Mạnh ơi, máy DC35 thay mặt máy mới liệu chạy ổn không? Em cảm ơn. Thay mặt máy mới thì nên là già lại cái mặt cũ, không già lại mặt lốc, già lại mặt lốc và mua luôn cái dòng xịn của nó, dòng chuẩn của nó. Và thêm nữa là phải nên có đồng hồ nhiệt để kiểm soát nhiệt của máy DC35. DC35 là một cái máy mà rất là nhanh nóng, bởi vì nó là phun gián tiếp, nên là phải nên lắp đồng hồ nhiệt, nên lắp đồng hồ nhiệt cho con DC35 của bạn thì bạn chạy nó sẽ yên tâm thôi. Chả có cái gì đối với DC35, chả có cái gì bằng nhiệt cả. Nhiệt là phải quan trọng nhất. Tất nhiên là nhớt thì đứng hàng đầu, nhưng mà nhiệt là phải quan trọng nhất. Nhiệm anh ơi cho em hỏi tí, em có con 4018, khi em nâng chảo lên không khóa lại là nó tự tụt xuống, anh cho biết nó bị hư hỏng gì không? Nếu như khóa lại mà nó không tụt thì piston, gioăng, xi lanh nâng hạ nó còn ngon. Còn khóa lại mà nó vẫn tụt thì một là cái khóa hỏng, hai là cái piston hỏng đó. Còn khóa lại nó tụt là piston, gioăng, xi lanh còn ngon nhá, chỉ có là van đóng không kín. Cái van của hộp rùa ấy, van chia hộp rùa đóng không kín, nó có một cái van một chiều đóng không kín thì nó sẽ làm cho cái việc nâng hạ nó bị tụt. Thì chỉ cần tháo ra vệ sinh lại là mình nghĩ nó sẽ được ngay. Gặp nhiều rồi. Xin chào Văn Tịnh 26 TV, cho em hỏi đồng hồ đo bơm cao áp giá bao nhiêu tiền anh Mạnh có bán không vậy? Đồng hồ bơm cao áp thì mình không có bán, tất nhiên nó cũng là cái đồng hồ đo áp suất thôi, thủy lực thôi, bình thường thôi. Thế nhưng mà nó phải có hệ thống nữa, nó còn phải có hệ thống co cút đi cùng, chứ không phải mình cái đồng hồ lắp vào không đo được đâu. Nó phải có co cút đi cùng, lắp ngã ba cùng với cái kim phun chuẩn thì mới đo được áp suất bơm cao áp. Bạn Văn Tĩnh nhá. Và xin chào Hoàng Hà, chào anh Mạnh, em chạy máy Yanma nhưng đường dầu hồi về bình chứa lại lẫn dầu nhớt. Do vậy chạy khoảng 1 tiếng là máy báo hết dầu nhớt. Ủa? Vậy nguyên nhân hình như lúc chiều bạn đang gọi cho mình, lúc đó rất là xin lỗi bạn là mình đang hơi bận nên nói cũng chưa rõ ràng được, nghe cũng chưa rõ ràng được, nghe đi nghe lại cái câu chuyện của bạn mà không nghe rõ. Do vậy chạy khoảng 1 tiếng là máy báo hết dầu nhớt. Vậy nguyên nhân và cách khắc phục thế nào? Cái này của bạn rất là căng đấy, rất là căng. Thì cái đường dầu nhớt mà nó lại về thùng, về dầu hồi, về bình chứa mà đến mức mà nó hết cả nhớt thì đúng thật sự là quá căng. Nhưng mà Mạnh thì Mạnh không tin lắm là dầu nhớt nó lại về thùng chứa nhiều đến mức như thế. Thế thì thùng chứa dầu diesel nó phải tăng lên, đúng không Hoàng Hà? Bạn phải kiểm tra kỹ, biết đâu nó hao ấy, biết đâu nó hao dầu nhớt qua hệ thống hơi xét bằng piston của máy, rồi nó hết nhớt, bạn lại nghĩ là nó qua đường dầu hồi. Tất nhiên là đường dầu hồi nó cũng sẽ có một chút xíu gì đó, nó gọi là có bị đen, nhưng mà nếu như mà như thế thì cái thùng nhiên liệu của bạn nó phải đầy lên thì mới xác định được đúng là như thế. Và đặc nó tự nhiên nó bị đặc toàn nhớt thôi, chứ Mạnh cũng chưa gặp cái trường hợp này bao giờ, nên là nghe thấy nó lạ, nghe thấy nó rất là lạ. Nếu như anh em nào có gặp những cái vấn đề này thì vui lòng là tư vấn giúp cho Hoàng Hà. Còn Mạnh thì Mạnh chưa gặp thật sự cái trường hợp này mà đến mức mà còn hết cả nhớt, chỉ có là nhớt chảy đi chỗ khác thôi, hoặc là bị hao qua xét măng piston xi lanh thôi. Còn nếu như mà về đường dầu hồi về bình chứa lại lẫn nhớt mà đến mức hết nhớt thì dầu hồi ở bình chứa nó phải dâng lên thì nhớt nhiều lắm chứ đâu có ít đâu,
thì cái này Hoàng Hà xác nhận lại nha, xác nhận lại thật sự, và có gì thì có thể gọi cho Mạnh theo cái số mà lúc chiều bạn gọi đấy, để hai anh em xác nhận với nhau xem là đúng nó bị như thế hay không, để Mạnh nghiên cứu lại cho bạn về cụ thể các cái vấn đề của nó. Nghe nó hơi lạ, thật sự luôn là nghe hơi lạ. Cũng có một lý do thế này, nếu như mà đúng thì cũng có một lý do thế này, cái bơm tiếp liệu bằng cơ ấy, khi mà lắp vào trong phía trong của bơm của động cơ ấy, nhớt nó sẽ bị lọt qua cái nhưng mà cũng ít lắm, lọt qua cái bơm tiếp liệu đó nó vào hệ thống, nhưng mà khi mà nhớt nó vào hệ thống rồi thì bơm áp nó làm việc tầm tịt lắm, máy nó không không chạy ăn thua được đâu. Nên là nghe có vẻ là chúng ta phải xét lại cụ thể đi Hoàng Hà ơi nhá. Và cái câu này của Hoàng Hà rất là ghi nhận bạn, là hãy kiểm tra kỹ thùng nhiên liệu xem nó có dâng lên không, có nhiều nhớt không, rồi chúng ta bàn tiếp. Và nếu anh em nào mà có cái trường hợp này và gặp rồi và có hiểu biết về cái trường hợp này thì vui lòng tư vấn cho Hoàng Hà với. Xin chào Luận Nguyễn, anh cho em lại số điện thoại của anh, em gọi không được nhỉ? Số điện thoại của mình thì luôn luôn gọi được, luôn luôn gọi được nha, 0398490986 hoặc là 0904987558. Anh em nào mà muốn kết nối Zalo với Mạnh ấy thì kết qua số điện thoại 0904987558, bởi vì là cái số 0398 là 986 là Zalo đầy mất rồi. Nhưng mà cả hai Zalo thì thường là anh em chẳng cần kết bạn vẫn gọi bình thường và vẫn nhắn tin chụp ảnh bình thường, bởi vì Mạnh để họ ở cái chế độ là bình thường không cần phải kết bạn, vẫn tất cả mọi người đều là bạn rồi, không cần kết, cứ thế mà nhắn tin gọi điện thôi. Nhiều người là cứ phải là đồng ý kết bạn thì mới gọi được điện hay là ấy cơ, nhưng mà Mạnh thì không không như thế, bởi vì là nó đầy rồi làm sao kết được. Zalo nó chỉ cho số lượng người giới hạn thôi nhá. Còn số điện thoại của Mạnh thì lúc nào cũng gọi được, trừ khi là đang đè lên cuộc gọi khác thôi, vì nhiều anh em gọi lắm. Và nếu không gọi được thì để lại tin nhắn là được. Và xin chào Tùng Dương, xin chào Công Phùng Hữu. Anh Mạnh cho hỏi máy cày nó cứ bị tụt ben xuống, bị hỏng phớt môi rùa hay hỏng phớt ở ti thủy lực vậy? Ở hỏng phớt mu rùa thì trong mu rùa mới có xi lanh thủy lực, còn những cái máy mà lớn hơn ví dụ 70 trên 70 mã lực thì bắt đầu mới có xi lanh ngoài bạn nhé, Công Phùng Hữu nhá, nên là xem cụ thể nó thế nào. Đó, thường là những cái như bạn hỏi đây chắc là cái máy nhỏ thì nó có cái piston ở trong cái mu rùa ấy. Nhưng mà để kiểm tra cái đó thì không khó đâu, buổi tối mà về nghỉ máy tắt máy, khóa van lại tắt máy, hoặc là tắt máy không nó có tụt không, khóa van lại thôi, khóa van lại kiểm tra nó có tụt không là biết. Nếu như tụt là đúng do khóa van rồi, mà tụt van dưới ghế ngồi mà tụt là chính xác là do cái piston nó kém, phớt nó kém. Còn khóa van lại nó không tụt thì không hề do piston nhé. Không hiểu nha. Xin chào Duy Bao, xin chào Sơn Phạm. Anh ơi anh tư vấn hộ em con máy cày 6040 mới chạy ổn không? Thật sự là 6040 thì Mạnh không đánh giá cao con máy 6040, cho dù là rất nhiều thời gian là có xử lý rồi, có đi theo nó cũng tìm hiểu nó nhiều rồi, nhưng mà Mạnh không đánh giá cao đâu con 40 6040, vì là thứ nhất ấy, nó cũng khá là hao dầu, hao nhiên liệu, nó có turbo nhưng mà thật sự là kích turbo quá mạnh, có nghĩa là kích turbo quá mạnh nên là nó kiểu như kích công suất lên ấy, nên là nó tốn nhiên liệu rồi nó côn sới nó cũng không được quá ổn định, cái côn sới nhớt nó không được quá ổn định, đặc biệt là nhiên liệu, về hệ thống nhiên liệu nó ăn dầu ghê lắm. Nói chung là cũng trong khoảng chấp nhận được thôi, nhưng mà nó gọi là nó cũng gọi là cao, mức cao, nên là
Sơn Phạm cũng nên cân nhắc nhé. Ngọc Thái Đăng và cho giá con 5040 và 3036 EDA. Giá 5040 đâu đó 352 triệu khoảng đó. 3036 thì 310 triệu khoảng đó, cộng trừ nhé, những cái đó là cộng trừ trong khoảng thôi. Xin chào Tưởng Nguyễn, chào anh Mạnh, anh cho em hỏi máy tháo van hàng nhiệt máy cày ra có gì tới nhiên liệu không? Không, chả ảnh hưởng gì đến nhiên liệu cả, chỉ có ảnh hưởng đến việc là máy nó có nóng hay là nó lạnh thôi, chứ còn nhiên liệu thì nó vẫn tương đối là như thế, không ảnh hưởng đâu, thì nó là ở đường nước chứ nó không ở đường nhiên liệu, đừng làm mát. Xin chào Thiền Cao Thị, hello anh Mạnh, cho em hỏi máy cày John Deere 5065 đập hộp bao nhiêu ạ? 5065 mình không nhớ đập hộp bao nhiêu nhỉ? Thật sự là mình không có nhớ, hình như là 500 mấy, hình như là 500 mấy. Thiền Cao Thị ơi, tốt nhất là bạn mình thì không nhớ đâu, bạn có thể gọi vào số điện thoại 0343 528 789 của John Deere cánh đồng vàng để trả giá cho nó tốt, cho nó chuẩn nhá. Thiền Cao Thị nhá, 0343 528 789 để hỏi giá, hoặc là không thì nhắn tin cho mình rồi, bởi vì là ngay bây giờ thì không nhớ được, nhưng mà nếu như cần thật sự hỏi thì mình có thể hỏi anh em được, hỏi hộ cho, nhưng mà đâu cần phải phải hỏi, đâu cần phải qua nhiều nhiều người hỏi thế đâu, gọi điện trực tiếp, bây giờ người ta không tiếc cái chuyện tư vấn nghe điện thoại đâu, người ta cũng không nhỉ nhằng thế rồi mà thông tin này thông tin nọ, anh em dám hỏi thì người ta dám trả lời thôi, cứ gọi điện trực tiếp cho các cái showroom, các cái số điện thoại người ta cởi mở lắm. Người ta rất là còn vui khi mà có những người gọi điện đến hỏi, chưa biết là mua hay không thì đó là việc của mình, giá tiền nó rất là lớn nên là cứ phải hỏi nha. Thì Cao Thị nha, 0343 528 789 đó là số của John Deere cánh đồng vàng John Deere. Hoa vỏ hay quá anh ơi, like và chia sẻ các anh em ơi, ok. Đúng rồi, Hoa vỏ, cảm ơn Hoa vỏ nhắc nhở. Mạnh có một có một sự rất là cần anh em có một vài cái động tác like giúp những video của Mạnh, rất là mong anh em có một vài động tác là like video, bởi vì là Mạnh bị chê là video thì nhiều người xem nhưng mà chả thấy tương tác, chả thấy like gì cả. Nên là YouTube nó hay nhắc nhở là chả biết ông nói cái gì mà mọi người không like lét gì cả, không cho ông like nào, quá ít so với cái số lượng xem, hay là ông đang phản động hay là hay là chính trị cái gì đó. Thế thì rất hy vọng là những anh em mà xem video của Mạnh, mà nếu như thấy Mạnh nói đúng thì cho một like, còn nếu như thấy sai thì cho một ít like cũng được, để có những cái tương tác cụ thể để cho anh YouTube anh ấy, nhiều khi là lúc anh ấy không hiểu là vì cái YouTube này nó tự động, nó không hiểu, nó lập trình rồi nó lại khóa mất đi thì dở, nó đang nói chuyện này nó khóa luôn, bởi vì nó nghĩ là mình kiểu như kích động chính trị này nọ, nó phức tạp lắm, về cái chuyện là truyền thông nó phức tạp như thế rồi, nhưng mà hy vọng là anh em hiểu, và từ đó thì các cái chất lượng về video nó được đánh giá cao hơn, kiểu như vậy. Còn nếu như anh em nào mà không thích thì hoàn toàn là có thể là đừng có like, mà có thể là dislike thì cũng phải chấp nhận thôi. Rồi, cảm ơn anh em và cảm ơn Hoa Võ rất là nhiều nhé. Rồi, xin chào Hiệp Lương. Ống xả khói lâu ngày, khói đóng dày, mình làm cách nào để vệ sinh vậy? Ống xả khói lâu ngày, khói đóng dày ấy, thì thật ra là nó có một cái dung dịch, nhưng mà cái dung dịch đấy thì Mạnh cũng không có nhớ tên đâu, để đánh tan cái bụi than, nhưng mà cũng không, cái bụi than nó không có tháo ra, xong rồi vỗ này cũng nó ra nhiều lắm
ra nhiều lắm. Nhưng mà nó có một cái thế này, nếu như mà cái máy nào mà thường xuyên bị như vậy thì bạn có làm ống xả ấy, thì chẳng qua chỉ làm phần ngọn thôi, chỉ làm cái phần ngoài thôi, rồi nó lại bị chạy một vài tháng nó lại bị thì cũng rất là dở đó. Thế thì thường những cái việc đóng mũi than thì là do kim phun, cái đầu kim phun nó bẩn nha, thì nó phun không tơi, nó bắt đầu nó đóng mũi than ở ngoài. Nhưng đầu kim phun rồi thì nó cũng chỉ là một chuyện đó, thì chúng chuyện bên trong, nhưng mà chính xác ở đây nó là nhiên liệu và bơm cao áp là hai thứ quan trọng để tạo ra bụi than đóng ở trong ống xả. Còn những người ta chạy 5 năm còn chưa có đóng bụi than gì, nhưng mà những người chỉ chạy 1 tháng rồi là bụi than đầy ra, với nhiên liệu kém này, kim phun không tơi này, rồi nó bẩn, nó đóng cái thì xét ở đầu kim phun đấy, cái đóng mũi than đầu kim phun nó lại càng ra mũi than rồi đống khói, càng đóng càng nhiều, thì cái đó phải làm từ nhiên liệu bơm cao áp kim phun thì nó mới hết cái lỗi đó. Hiệp Lương nhá. Xin chào Tưởng Nguyễn, có cách nào khắc phục máy DC70 không ra thóc không anh em này? Thay hết bạn rồi. Thật ra là cái máy 70 ấy, DC70 nó là cái cố hữu, và cái lỗi mà theo Mạnh nói một cách trắng phớ ra là cái lỗi này hãng Kubota quá kém, thật sự là quá kém và không tôn trọng người cấy lúa mấy. Phải nói như thế thì nó mới biết nói, nó cải tiến được, nó cải tiến đến 4 cái lần DC70, phải nói là từ DC60 bị rồi, DC70 70 VN 70 Bluetooth cộng xong rồi lại new ship lúa vẫn ra. Cái đó là cái mà Mạnh thật sự là quá thất vọng cho cái câu chuyện của mấy anh cô ta. Các cái hãng khác người ta có, ví dụ như Mạnh nói thì Trung Quốc nó làm mấy cái máy Trung Quốc nó còn lúa nó còn đỡ thất thoát hơn là Kubota. Đấy là tại vì ở đây toàn anh em lái máy thì Mạnh nói rất là rõ cho anh em biết. Thì còn cái loại ví dụ như Yanmar họ làm sạch cực kỳ luôn, mà thích quái là mấy cái ông cụ tao ông ấy cứ vẫn như thế. Ông ấy, nhiều khi mình nghĩ rằng là các ông cậy các ông bán được lắm, cái là các ông ấy nghĩ là ở Việt Nam này thì thích cụ ta, nên là các ông ấy không quan tâm những cái chuyện đó. Tất nhiên là nhiều cái người ta tốt, nhưng mà có những cái không tốt là cứ phải là đã kích đến nơi thì mới chịu cải tiến. Đến new ship thì thêm 3 cái thanh sàng thì cũng đỡ đi một chút, nhưng mà vẫn là chưa đạt, nên là anh em toàn phải là chế, nào là thay bạn không ăn thua đâu bạn Tướng Nguyễn nhá, là phải chế sàng dài ra, xong rồi nâng cấp sàng lên thành các cái loại sàng khác nhau, các cái từng sàng, từng lớp, rồi quạt, rồi sàng nhiều thứ lắm, buồng đập. Bởi vì cái chuyện mà nó bị lỗi từ, có nghĩa là cái việc ra lúa bên ngoài ấy, lỗi từ buồng đập nát, nó sinh ra nhiều cọng kẽ, rồi quạt, rồi hướng gió, rồi sàng ngắn, rồi sàng quá là, rồi cái chuyện là hồi lúa lại không được đập lại. Cái đặc biệt là cái hồi lúa ấy, thì máy DC70 nó hồi lúa là nó hồi thẳng vào mặt sàng luôn, nó không hồi vào buồng đập để đập lại, nên là cái nhờn nhỡ nó vẫn như thế, nó làm một cục ở trên cái sàng, nên là cái sàng nó tắc dần. Thế nên là khi mà chúng ta chế, chúng ta sẽ làm những cái, Mạnh cũng nói nhiều về cái chuyện này để cho anh em có hiểu về cái nguyên lý đó, để chế cho nó phù hợp với cái tình trạng máy đó. Thế thì chúng ta phải chế được cái việc hứng cái lúa hồi ở trên cái xoắn phụ cơ, rồi làm sao để cho nó tơi ra, cho nó tan ra thì nó mới giải quyết được, chứ không thì cũng là xót ruột. Thật sự là nói thì lại bảo là tay trái lại tự váo vào mặt mình, nhưng mà anh thì là đại diện chung cho anh em máy móc, chứ còn cũng chả phụ thuộc gì những cái hãng sản xuất máy cả. Thật sự là như thế, nên là Mạnh cứ phải nói rõ, bởi vì là sao, nhiều cái hãng Mạnh vẫn nói là
nhiều cái hãng máy vào Việt Nam thì anh em một máy móc càng sướng. Ít nhất là phải có 2-3 hãng vào đây thì tự cạnh tranh nhau rồi tự phát triển lên, thì anh em bà con nông dân anh em lái máy nó mới có lợi. Đó thì thì cái câu chuyện nông nghiệp nó mới trở nên đấy, nhiều khi bao nhiêu năm rồi, từ năm 2013 2012 10 rồi, 2010 đã có máy của ta, đến nay nó vẫn cái câu chuyện quanh quanh như thế, và mọi người thì tất nhiên vẫn mua nhiều, nhưng mà tất nhiên cái việc cơ giới hóa thì nó sẽ có những cái thất thoát này nọ, nhưng mà mày thấy nó nói đi thì nói lại là nó cũng vẫn thế, nên là cách khắc phục thì anh em tự khắc phục thôi. Thay bạt thì không được, chắc chắn thay bạt không ăn thua, là phải chế lại từ buồng đập này, răng thanh đập này, xoắn phụ này, sàng này, đó, ba cái đó, buồng đập nhá, thanh đập, xoắn phụ, sàng. Sàng thì ít nhất nối dài là hay nhất, đó, rồi khoan phụ, cái cửa xả khoan phụ làm sao cho nó tràn ra hết cái đầu sàng đấy, cho nó sàng lại, cho nó giải đều những cái nhờn nhựa ra, đó, rồi sàng thì nối dài ra, dài nhất có thể thì nó mới đạt được một cái mức nào thôi, chứ cũng không không ngọt như các cái hàng khác, và đặc biệt là không ngọt như Janma đâu. Janma là cái mà sạch, đồ sạch lúa thì tất nhiên là cái nào cũng có thất thoát, nhưng mà Janma rất là sạch, sạch kể cả trong bao, sạch kể cả ngoài ruộng, là cái đó là cái điều đương nhiên, là khiến cho bản thân Mạnh nhiều khi nói về những cái chuyện này nó rất là bực mình. Bao nhiêu cái đời may cải tiến nhà mình, new ship để sàng dài nữa, dài nhưng chả ăn thua, không ăn thua là đáng là bao nhiêu. Thêm ba cái thanh sàng, một cái miếng hứng của cái khoan chính và khoan phụ cũng chưa ăn thua. Cần phải làm, cần phải đề nghị là bên khu ta là có những cái động thái là sự cải tiến thêm. Thì anh em mình nói đây thì chắc người ta chả biết đâu, nhưng mà mình cứ nói thế, hy vọng là biết đâu đấy một ngày đẹp trời anh tổng giám đốc của khu ta anh ấy thấy là mình cần phải làm lại. Nói đùa vậy thôi. Rồi cảm ơn Tưởng Nguyễn, và Tưởng Nguyễn ơi phải làm đủ ba cái đó nhá. Tất nhiên là những rất nhiều anh em phải thấy chế sàng hai cực kỳ rất là hay, nhưng mà nói một cách tóm lại là chúng ta mua về chúng ta chế chóng thì nó hơi chán, đúng không ạ, làm nó không đạt. Chế thì tất nhiên là cũng nó sai lệch đi rồi, nó lại này nọ, nó lại bảo hành này nọ, rồi nó không những bảo hành mà nó làm cho cái hệ thống máy nó sẽ bị xuống cấp đi một tí so vì cái việc sai khác so với tiêu chuẩn, cái đó điều đương nhiên. Rồi, xin chào Quyền Lương, cho anh hỏi máy cày tôi Janma 400 chạy 1-2 tiếng tôi mở két nước xem chưa thấy đảo nước là nguyên nhân sao mà nhiệt cũng không tăng cao bình thường. Cái máy của anh nó nguội quá, cái két nước của anh nó làm mát quá tốt nên là nó không thèm đảo nước, mà nước máy nó không nóng. Thì cái này thì để mà chắc ăn đấy anh ạ. Để mà chắc ăn đấy thì anh nên lắp thêm cái van hàng nhiệt, hoặc là anh xem cái van hàng nhiệt nó có kẹt không. Nhưng cái van hàng nhiệt mà kẹt thì nước nó sẽ nóng, máy nó sẽ nóng, nhưng mà chắc cái van hàng nhiệt của anh nó cũng không có, nên là hoặc là bị gọi là tháo ra rồi nên là nó không nóng được. Thì máy ấy, mà nó nóng đủ thì nó chạy nó thất tải, máy nóng đủ chạy thất tải thì và cái hệ thống bôi trơn mọi thứ nó ngon hơn đấy. Còn nhưng mà máy nguội thì còn tốt hơn là quá nhiệt anh nhá. Quan trọng là anh xác nhận được máy nhiệt không tăng là được rồi, thì không tăng không hao nước mà chạy bình thường được. Cứ nhớt nhau, anh dùng cái nhớt đối với những cái máy mà nhiệt nó không cao ấy, thì anh dùng cái nhớt có cái chỉ số nó khoảng 30 W trừ 15 hoặc 40 W trừ 15 thôi, 30 W trừ 10 thì nó sẽ rất là đẹp, rất là tuyệt. Anh Quyền Đương nhá. Rồi anh câu hỏi cuối cùng của anh Khánh Duy, anh làm ơn nói sơ qua về cách chỉnh áp trong rùa ben của máy 6500, anh có phải là
thanh ngang canh quả biết tông đẩy ra không? Cảm ơn nhiều, chúc anh nhiều sức khỏe. Cái cách chỉnh áp trong ben rùa ấy thì không những là cái thanh đó đâu, cái thanh đó là một phần, là cái thanh ở bên cạnh của cái đó, đó là cái thanh mà làm cho dừng lại ở cái vị trí nào, cũng như cái trụ chính này, cái trụ chính đó là cái trụ điều khiển và có một cái thanh phản hồi cùng với nó để nó phản hồi ngược lại cái thanh ngang mà nối từ cái thanh mà nối từ cái trục xoay này, đấy nó phản hồi ngược lại cái thước chính, thì đó là cái mà phải dừng, phải chỉnh chuẩn thì nó nâng cao nó sẽ dừng lại ở một điểm. Còn nếu như anh không chỉnh được cái đó thì mày có một cách cho anh là anh cứ ấy, để sao anh bây giờ anh rút hai cái sừng ra, hai cái trục sừng trâu ra, cái tay tay nâng ấy, sừng trâu ra, anh quay xuống thêm một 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 à, một răng căn luyên nữa, quay thả thấp xuống một răng căn luyên nữa để cho nó nâng không được, không nâng cao. Có nghĩa là anh xin lỗi anh, là không phải là cái sừng trâu mà là cái tay này, cái tay ở trong hộp rùa ấy, anh quay ngược lại một răng nữa, rút ra quay lại ngược một răng, nếu như mà anh không chỉnh được cái kia, hoặc là nếu như mà muốn cố định cái kia thì làm như vậy để cho nó nâng lên đó, là cái kia nó phản hồi là vừa. Còn chuẩn nhất vẫn là chỉnh cái thanh phản hồi giữa cái tay và nó phản hồi lại cái thước chính, để cho cái thước chính nó về vị trí trung bình. Đó, nó về vị trí trung bình và nó tự xả áp thì mới chuẩn được. Anh Khánh Duy nhá, nếu như mà anh tháo ra thì anh có thể chụp cái ảnh đó gửi Zalo cho Mạnh, toàn bộ cái ngửa cái hộp rùa lên, gửi Zalo cho Mạnh, rồi Mạnh sẽ chỉ cho anh là chỉnh những cái thanh nào như thế nào thì nó sẽ chuẩn hơn, để cho anh làm cho nó tốt. Và Zalo của Mạnh thì cả hai số đó 0398490986 và 0904957558. Những anh em nào mà cần cái gì thì hỏi thì có thể điện cho Mạnh, mà chưa nghe máy được thì để lại tin nhắn Zalo hoặc tin nhắn trực tiếp. Đó, thì mình sẽ trả lời cho anh em, bởi vì trong cái câu chuyện thì cũng có, ở trong công việc thì cũng có nhiều thời gian mà không thể nghe điện thoại được, cũng rất mong anh em có thông cảm và để lại tin nhắn nếu cần. Còn ngoài ra thì rất nhiều anh em cần những cái tài liệu sửa chữa máy thì mình cũng có cung cấp cho anh em với giá 190.000, đã bao gồm phí vận chuyển rồi cầu trì rồi đồng hồ báo nhiệt rồi phụ tùng, mọi thứ đều có trên cái hệ thống của Mạnh đang làm việc. Thì rất mong rằng là những anh em mà chưa được Mạnh đọc câu trả lời thì cũng hết sức thông cảm, và nhớ là ủng hộ luôn luôn, là anh em hy vọng anh em sẽ ủng hộ Mạnh bằng cách là bấm một like để cho YouTube này thấy là video Mạnh cũng có những anh em nhiệt tình xem và không có ảnh hưởng gì đến chính trị xã hội gì cả. Và cái chất lượng, nó thấy cái chất lượng video của Mạnh nó cũng có tác dụng, thì đó là những cái mà rất hy vọng là anh em khi xem video thì có ủng hộ Mạnh những cái việc đó. Còn anh em hỏi bất cứ cái gì Mạnh biết thì Mạnh sẽ trả lời, không có giấu giếm, không có gọi là nói đông nói tây, hoặc là nói sai sự thật, hay là nói để anh em cần phải hỏi lại hỏi thêm hay là như thế nào. Cái gì cần hỏi thêm thì hỏi thêm, còn cái gì mà biết chắc chắn thì Mạnh sẽ nói để làm sao để anh em tự sửa chữa được. Và những cái tư vấn của Mạnh thật sự chân thành chứ không có mang một cái vụ lợi gì cả. Chính vì thế nên là anh em có thể dùng cái đó để suy xét là Mạnh nói như thế thì mình làm thử cũng được, rồi mình suy xét được mà mình tháo ra cũng được, chứ không có nói để giữ lại một cái gì, nói một nửa thôi hay nói 3/4 thôi thì không có chuyện đó. Mọi người dám hỏi và hỏi rõ, cung cấp thông tin rõ ràng thì Mạnh sẽ nói một cách rõ ràng chính xác. Rồi còn những người Mạnh sẽ đọc sau đây thì Mạnh sẽ chưa thể trả lời được, đó là Đức Thụ, Phạm Văn Dũng, Đức Thụ, Tường 9B, Vân Anh, Lê Thị, Anh, Thanh Nguyễn, Hứa Thị Lan Chi, Hiền Trinh, Đức Thụ, Hiền Nguyễn, đặc sản theo mùa, Bigo, Liver PK, Đam Trần, Phong Hà Tuấn, Hải Yến Nguyễn, Trường,
Hoàng Dương, Quang Trần, đặc sản theo mùa, Tài Phạm, rất là nhiều anh em gửi câu hỏi. Thúy Cần, Hiển Nguyễn, Tài Phạm, Hoàng Dương, Duy Nguyễn, NCT Thế, Tài Phạm, Dương, Hoàng Văn, Tài Phạm, Tiến Nguyễn, trai ngành lái, Phi Nguyễn, Nghĩa Vân, trai ngành lái, Luân vùng cao, Quế Đỗ Thị, Duy Nguyễn, Tiến Đông Bùi, Vi Nguyễn và Hoàng Hà. Thật sự là có quá nhiều người anh em gửi các cái câu hỏi mà Mạnh chưa thể đọc hết và trả lời được. Chính vì thế nên là nếu anh em cần hỏi cái gì thì có thể nhắn tin Zalo, nhưng mà nhắn tin Zalo thì Mạnh cũng chưa thể trả lời. Có nhiều lúc có thể cầm điện thoại trả lời ngay, nhưng có nhiều lúc chưa. Nhưng mà tốt nhất đấy là anh em sau khi mà hoặc là anh em xem các cái video của Mạnh có thể bình luận ở phía dưới, có nghĩa là tút xuống bình luận, viết bình luận, thì hàng ngày Mạnh sẽ check những cái đó và kiểm tra những cái đó và sẽ trả lời ngay hàng ngày. Thì anh em sẽ nhận được câu trả lời của Mạnh bằng cái tin nhắn ngược lại từ trên YouTube này. Sau khi tắt những cái video đi hoặc là xem những cái video xem lại thì có thể bình luận ở dưới, và nhớ giúp Mạnh một điều là cho Mạnh một like gì đó để cho anh YouTube anh ấy đỡ để ý, anh ấy định soi xong rồi nhiều khi anh ấy thích anh ấy khóa đi thì nó làm cho cái việc tương tác với anh em nó không được thuận lợi. Thì rất là cảm ơn anh em. Có Hoàng Hạ Dung, Đặng Thị, đam mê chăn nuôi. à, à, Cảm ơn đam mê chăn nuôi rất là nhiều. Chúc em chúc hai vợ chồng làm việc rất là tốt và góp phần làm cho cơ giới nông nghiệp rực rỡ nha. Anh cũng thường xuyên là theo dõi những cái Facebook các thứ gì đó của em, công việc của em, và hy vọng rằng là máy móc suôn sẻ, người khỏe, máy khỏe. Cảm ơn Hùng rất là nhiều. Ờ, Đam mê chăn nuôi là bạn ấy đi từ Đài Loan về và bạn có đầu tư máy móc, thì cũng đang rất là cố gắng phấn đấu, cũng như là hai vợ chồng thì cũng rất là máu lửa. Ờ, Về một cái là máy móc là làm ngay, không chịu đi chơi, không chịu đi chơi, nên là rất là tốt. À, Cảm ơn mọi người rất là nhiều. à, à Máy đang treo rồi. Có gì thì đam mê chăn nuôi có thể là Hùng có thể nhắn tin lên nhá, vì là thời gian trả lời câu hỏi trực tiếp cũng đã kết thúc rồi, nên là có cần gì cần Mạnh hỗ trợ cũng như là tư vấn hay là nói chuyện gì đó thì có thể là nhắn tin, bởi vì Hùng đã có Zalo của Mạnh rồi. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi những cái buổi phát trực tiếp và những cái video của Mạnh, và hy vọng rằng những cái lời tư vấn của Mạnh sẽ giúp cho anh em tự sửa chữa được cũng như tự điều chỉnh là tốt nhất. Làm sao chỉ cần điều chỉnh thôi là máy nó ngon rồi thì là tốt nhất. Hạn chế sửa chữa để cho cái máy của anh em nó tạo ra cái nguồn thu nhập cao cho anh em, chi phí thấp, thì đó là một điều rất là tuyệt vời. Hy vọng rằng những cái lời tư vấn này sẽ giúp ích được anh em chủ động hơn, và chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. à, Hy vọng gặp lại rất nhiều anh em ở các cái buổi phát trực tiếp vào 8 giờ 30 phút tối thứ năm hàng tuần, và các video khác về máy móc. Chúc mọi người buổi tối ngủ ngon và ngày mai làm việc vui vẻ, người khỏe, máy khỏe nhé. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo. Mai mình đi làm rồi Hùng ơi, mai đi làm rồi, mai đi thành phố. Hôm sau nhá, hôm sau anh em qua chơi nhá. Bích Hồng Bùi, Bích Hồng Bùi
Mạnh đã dừng buổi phát trực tiếp rồi nên là rất là xin lỗi những người mà Mạnh chưa trả lời được. Rồi tạm biệt mọi người nhé.